khách Tây thích xem bóng đá Việt Nam đội mưa cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam ở phố đi bộ Hồ Gươm. Hàng nghìn cổ động viên đội mưa đổ về quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, Hà Nội để cổ vũ cho U23 Việt Nam. Trận chung kết giữa tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam và U23 Thái Lan đang diễn ra kịch tính. Hàng nghìn cổ động viên đã có mặt ở quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Nhiều người đến đây cho biết mục đích là tiếp lửa cho U23 Việt Nam trong trận chung kết SEA Games 31. Khu vực phố đi bộ Hồ Gươm được trang bị một màn hình LED để phục vụ người hâm mộ xem bóng đá. Dù trời mưa tầm tã nhưng các cổ động viên không quản ngại vẫn đổ về quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục. Nhiều du khách nước ngoài cũng đội mưa đến đây để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam. Một du khách thích thú hô to Việt Nam, Việt Nam chiến thắng. Hai du khách đến từ Australia đeo băng rôn Việt Nam vô địch hòa vào dòng người cổ vũ tuyển Việt Nam. Một nữ du khách cho biết rất ấn tượng với tình yêu bóng đá cuồng nhiệt của các cổ động viên Việt. Du khách đến từ Canada phải dự đoán tuyển Việt Nam sẽ giành chiến thắng trước tuyển Thái Lan. Anh cho biết rất thích không khí sôi động, yêu thể thao ở Việt Nam. Bạn Nguyễn Trọng Khánh, sinh viên Đại học Mỏ Hà Nội đến phố đi bộ để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam, dù thời tiết có mưa nhưng mình vẫn cùng nhóm bạn tới đây cổ vũ cho đội tuyển nhà. Mình dự đoán tỷ số hôm nay 4-0 nghiêng về đội Việt Nam. Đôi bạn trẻ mặc áo mưa đứng trước màn hình LED chờ giờ bóng lăn. Mưa càng nặng hạt khi gần tới giờ bóng lăn. Nhóm bạn trẻ che chin cổ vũ đội tuyển Việt Nam trước giờ bóng lăn. Hai bạn Nguyễn Tiến Thành và Khổng Thị Vân, Bắc Giang, đến phố đi bộ cổ vũ cho đội tuyển nhà giành huy chương vàng SEA Games 31. Bạn Thành dự đoán đội tuyển Việt Nam chiến thắng với tỷ số 2-0. Một số bạn trẻ khoác trên mình lá cờ đỏ sao vàng tới cổ vũ bóng đá. Mọi người đứng thành từng nhóm, chuẩn bị cờ, áo, băng rôn để cổ vũ. Không khí vô cùng sôi động, người nước ngoài rất thích xem bóng đá Việt Nam. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what